Có một chi tiết rất thú vị về huấn luyện viên Kim Sang-sik. Sau trận đấu đội tuyển Việt Nam chơi không tốt khi ông mặc áo trắng, vị huấn luyện viên người Hàn Quốc từng nói đùa rằng phải bỏ hết áo trắng và quay lại mặc áo đen vì hợp vía hơn. Và cái chuyện này không chỉ xuất hiện ngoài đời mà còn xuất hiện trong phim ảnh. Bộ phim nổi tiếng Thuật xem tướng The Face Reader, tên tiếng Hàn nghĩa là quan tướng, kể về một người chỉ cần nhìn khuôn mặt đã có thể đoán được tính cách, số phận, thậm chí là vận mệnh chính trị của một con người. Bộ phim đã từng rất ăn khách tại Hàn Quốc, cho thấy chuyện xem tướng không phải một thứ xa lạ với khán giả và người dân của nước này. Vậy có thật là người Hàn tâm linh hay không? Và vì sao họ lại rất tâm linh nếu có? Thì chúng ta cần một vài con số để tham khảo cho điều này. Một cuộc khảo sát tại Hàn Quốc năm 2023 với hơn 1.600 người trẻ cho thấy hơn 90% từng thử ít nhất một hình thức xem bói hoặc tìm lời khuyên về tương lai. Thị trường xem bói, xem vận mệnh và các dịch vụ tương tự tại Hàn Quốc cũng được ước tính có quy mô lên đến hàng tỷ won mỗi năm. Nói cách khác, chuyện xem bói ở Hàn Quốc không phải là một thú vui của những người lớn tuổi. Nó hiện diện từ những con phố ở Seoul cho đến các điện thoại của những người trẻ. Điều kỳ lạ là Hàn Quốc lại là một trong những nước hiện đại và phát triển bậc nhất châu Á. Nhưng cùng lúc đó, một người trẻ Hàn Quốc hoàn toàn có thể sáng đi làm trong công ty công nghệ, chiều uống cà phê, tối ghé một cửa hàng xem Chaju để hỏi xem năm nay có đổi được việc hay không. Chaju dịch theo Hán Việt là tứ trụ. 4 trụ đó là năm sinh là 1, tháng sinh là 2, ngày sinh là 3 và giờ sinh là 4, tất nhiên là của một người. Mỗi trụ lại gồm một thiên can và một địa chi, tổng cộng có 8 chữ. Vì vậy người Hàn gọi đầy đủ là Chaju Pajya, có nghĩa là tứ trụ bát tự. Nói dễ hiểu thì nó khá giống với kiểu xem bát tự, xem ngày giờ để luận vận mệnh trong văn hóa Việt Nam và Trung Quốc. Nó tạo nên một Hàn Quốc rất đặc biệt, càng hiện đại nhưng có nhiều người càng muốn biết về vận mệnh của mình sắp tới như thế nào thông qua các hình thức tâm linh. Thì muốn hiểu người Hàn ngày nay thì phải quay lại cái thời rất xưa. Trước cả khi Hàn Quốc có những thành phố lớn, tàu điện ngầm và những tập đoàn khổng lồ, người dân sống giữa núi rừng, sông và biển. Họ làm nông nghiệp, cuộc sống phụ thuộc rất nhiều vào thiên nhiên. Trời mưa thì được mùa, hạn hán một thời gian có thể dẫn đến đói khát, bão lớn có thể phá sạch nhà cửa và mùa màng. Người ốm cũng chẳng biết nguyên nhân là vi khuẩn, virus hay là bệnh gì. Khi con người chưa giải thích được thiên nhiên bằng khoa học, họ thường giải thích bằng tâm linh. Núi thì có thần núi, làng thì có thần bảo vệ, người chết thì có linh hồn, tổ tiên thì vẫn theo dõi con cháu. Một gia đình gặp quá nhiều chuyện không may có thể nghĩ rằng mình đã làm một điều gì đó khiến thế giới vô hình không hài lòng. Từ môi trường đó phát triển một loại tín ngưỡng bản địa của bán đảo Triều Tiên, thường được gọi là Saman giáo Hàn Quốc, và nếu mà đọc theo âm Hán Việt được gọi là Vu giáo. Vu chỉ những người làm trung gian giữa con người và thần linh, gần với hình ảnh của thầy đồng và thầy cúng. Còn giáo ở đây nghĩa là tín ngưỡng hoặc là tôn giáo. Hiểu thật đơn giản, Vu giáo là tín ngưỡng dân gian cổ của người Hàn Quốc, tin rằng thế giới có thần linh, linh hồn và tổ tiên, và một số người đặc biệt có thể đứng ra làm lễ, cầu may, cầu sức khỏe hoặc giải những điều xui rủi cho gia đình. Người thực hiện các nghi lễ thường được gọi là thầy đồng hoặc là pháp sư. Người dân tìm đến họ khi cảm thấy cuộc sống có vấn đề mà bản thân khó giải quyết. Ví dụ, một gia đình làm ăn liên tục thất bại, người thân liên tục đau ốm, con cái gặp chuyện không thuận, thì có người sẽ nghĩ hay là nhà mình có điều gì đó không ổn, thì họ có thể thực hiện một cái lễ. Lễ này khá là đặc biệt, có âm nhạc, có nhảy múa, có đồ cúng, cảm giác như là giống lên đồng của Việt Nam. Người thực hiện có thể mặc trang phục nhiều màu sắc và làm nhiều nghi thức khác nhau. Mục đích có thể là cầu bình an, cầu sức khỏe, cầu tài lộc hoặc mong những điều không may qua đi. Tất nhiên là khoa học hiện đại không chứng minh được rằng một nghi lễ như vậy có thể thay đổi số phận. Nhưng với người tham gia, điều quan trọng đôi khi không nằm ở chuyện là nó có linh nghiệm hay không. Nó còn giúp họ cảm thấy được an ủi. Khi con người đang lo lắng, chỉ cần có ai đó nói mọi chuyện rồi cũng sẽ tốt hơn thì họ sẽ cảm thấy nhẹ lòng, rồi chuyện buồn cũng sẽ qua thôi. Và chính điều đó giúp các tín ngưỡng cổ tồn tại rất lâu trong xã hội Hàn Quốc, dù Hàn Quốc bây giờ đã phát triển rất khác ngày xưa rồi. Và nếu phải chọn một thứ rất đặc trưng trong văn hóa xem bói, xem vận của Hàn Quốc thì chúng ta nói đến hình thức gọi là tứ trụ, đã nhắc đến từ đầu. Tứ trụ hiểu đơn giản là xem vận mệnh dựa vào 4 trụ. Năm là 1, tháng là 2, ngày là 3 và giờ là 4. Đây là năm tháng ngày giờ sinh của một người. Nó có nguồn gốc từ hệ tư tưởng Đông Á liên quan đến âm dương, ngũ hành và cách tính thời gian truyền thống. Nghe thì phức tạp nhưng mà người đi xem cũng chẳng cần phải hiểu gì hết. Họ chỉ cần đưa ngày sinh và giờ sinh, sau đó người xem sẽ phân tích tính cách, tình yêu, công việc, tiền bạc hay là vận hạn của người đó.
Ví dụ, một cô gái 29 tuổi đang phân vân có nên lấy người mình yêu hay không, cô có thể đi xem tứ trụ của hai người. Hay là một thanh niên chuẩn bị nghỉ việc cũng có thể hỏi năm nay thay đổi công việc có tốt không? Một người đang định mở cửa hàng thì sẽ hỏi tháng này khai trương vào ngày nào thì thuận lợi. Thì cái này cũng rất là giống ở Việt Nam. Chúng ta cũng có chuyện xem tuổi rồi mới cưới hỏi, xem ngày khai trương, xem năm xây nhà. Ở Hàn Quốc, tứ trụ cũng đóng vai trò tương tự. Đặc biệt có một hình thức gọi là gung-hap, dịch ra Hán Việt có nghĩa là cung hợp, tức là xem hai người có hợp nhau hay không. Trước đây chuyện này có thể ảnh hưởng khá lớn tới hôn nhân. Một số gia đình còn mang ngày giờ sinh của hai người đi xem trước khi đồng ý cho cưới. Ngày nay thì giới trẻ họ cũng tự do hơn nhiều, không phải ai cũng nghe lời thầy bói. Nhưng xem cho biết thì vẫn khá là đông. Nhiều người coi đó giống như một bài kiểm tra tính cách, biết đâu nghe được một câu nào đó hay hay, biết đâu được an ủi, biết đâu thầy nói đúng vài chuyện thì càng thấy vui. Và thế là một phong tục rất cũ lại sống khỏe trong thời đại của smartphone. Nhiều người nghĩ rằng xem bói là chuyện của người lớn tuổi. Vâng, tiếp tục câu chuyện về smartphone, tức là thế hệ trẻ. Và tại Hàn Quốc, giới trẻ cũng rất thích xem bói. Chỉ khác là họ không nhất thiết phải tìm một ông thầy già ngồi trong một căn phòng tối theo kiểu truyền thống. Họ xem đủ thứ, họ dùng ứng dụng, họ xem ở trên mạng, họ xem nội dung về cung nọ cung kia, tính cách nọ tính cách kia, vận mệnh tình yêu ở trên chỗ nọ chỗ kia. Thậm chí một buổi xem có thể trở thành một hoạt động vui khi mà đi chơi với bạn bè. Đây là một điểm rất đáng chú ý. Tâm linh ở trong xã hội hiện đại không nhất thiết phải mang hình ảnh nghiêm trọng, nhưng nó lại trở thành một hình thức giải trí. Giống như ở Việt Nam cũng vậy, giới trẻ bây giờ có khi còn mê tín nhiều hơn cả những ông bà già. Người thì tin nhiều, người thì đọc cho vui. Nhưng thấy bài viết có đúng năm sinh của mình thì vẫn bấm vào xem, nhất là mấy cái bài trên mạng xã hội. Rồi có khi người ta còn quảng cáo cả mấy cái ứng dụng như thế này nữa. Mình thì mình không tin, nhưng mà nhiều bạn thì rất là tin. Thế thì tại sao lại như vậy? Chúng ta đã nói về truyền thống rồi, hãy quay lại với cuộc sống hiện đại, cuộc sống hiện tại của người Hàn Quốc. Thì xã hội càng áp lực, con người càng muốn biết tương lai. Đây có lẽ là lý do quan trọng nhất để hiểu tại sao xem bói, xem vận rất phổ biến tại Hàn Quốc. Cũng giống như người giàu, người có quyền chức có khi người ta lại xem nhiều, còn người nghèo, người khó khăn thì lại chẳng xem. Từ nhỏ trẻ con đã phải học rất nhiều ở Hàn Quốc bây giờ. Muốn vào đại học tốt thì phải cạnh tranh, ra trường lại phải cạnh tranh tìm việc, muốn vào những tập đoàn lớn lại càng khó. Sau đó là chuyện mua nhà, chuyện kết hôn, sinh con, thăng chức, tiền bạc. Cuộc sống có quá nhiều thứ không chắc chắn, mà con người thì rất sợ những thứ không chắc chắn. Hãy hình dung bây giờ bạn là một anh thanh niên ngoài 30, gửi hồ sơ 30 công ty mà chưa được nhận, tiền tiết kiệm thì đang hết dần, bạn gái thì hỏi bao giờ cưới, giá nhà thì cao, thì anh ta mới bắt đầu suy nghĩ là không biết đời mình sẽ đi về đâu. Nếu mà lúc đó có người nói năm sau vận mệnh công việc của anh sẽ tốt hơn, thì câu nói ấy dễ giúp cho anh chàng kia cảm thấy có hy vọng. Đó chính là sức mạnh của tâm lý. Nó cho con người một câu trả lời trong lúc đầu họ chưa có câu trả lời, và rất có thể đó sẽ là động lực. Nhưng nếu câu trả lời kia không tốt thì đó lại là một áp lực nhiều hơn nữa. Một ví dụ rất dễ thấy đó là kỳ thi đại học nổi tiếng của Hàn Quốc. Đây là kỳ thi cực kỳ quan trọng, nhiều học sinh dành nhiều năm chuẩn bị cho nó. Ngày thi cả đất nước gần như điều chỉnh nhịp sống để hỗ trợ thí sinh. Và khi một kỳ thi quan trọng đến mức có thể ảnh hưởng rất lớn đến tương lai của một người trẻ, thì tâm lý cầu may xuất hiện cũng là chuyện dễ hiểu. Một số phụ huynh đi chùa cầu cho con thi tốt, người thân thì tặng quà may mắn, cũng có những món ăn được chọn chỉ vì tên hoặc đặc điểm của nó mang ý nghĩa tốt. Cái này thì cũng rất là giống Việt Nam. Một ví dụ rất nổi tiếng đó là một cái món kẹo gọi là kẹo Yeot thì rất là dính. Từ đó người ta liên tưởng rằng học sinh ăn cái kẹo này thì sẽ dính vào trường học mà mình mong muốn. Ngược lại, có người tránh những món ăn quá trơn vì sợ liên tưởng đến chuyện trượt, giống như ở Việt Nam sợ ăn chuối. Rõ ràng về khoa học, ăn một miếng kẹo không thể giúp bạn làm đúng thêm mấy câu, nhưng nó giúp tinh thần có khi cũng thoải mái hơn. Cũng giống như trước một trận đấu quan trọng, vận động viên có thể giữ một đôi tất may mắn, hoặc là cầu thủ thì không chịu thay cái đôi giày dù giày của mình đã rất cũ rồi. Không phải là đôi tất hay là đôi giày đá bóng thay họ, nhưng nó tạo một cảm giác yên tâm. Một chuyện khác khá nổi tiếng đó là số 4. Trong đọc Hán Việt của chúng ta thì số 4 nó nghĩa là tư, mà tư thì gần với tử, và người Hàn đọc thì số 4 cũng gần với tử. Chính vì vậy số 4 đôi khi bị coi là không may. Ở một số bệnh viện, khách sạn hay những tòa nhà kiểu ngày xưa, người ta có thể tránh ghi số 4 theo cách thông thường. Có những nơi dùng chữ F thay cho số 4. Điều này khá giống phương Tây kiêng số 13. Người ta biết rằng bản thân con số có thể chẳng làm ai gặp tai nạn, nhưng khi gặp một con số đã gắn với ý nghĩa xấu trong văn hóa suốt một thời gian dài, cảm giác khó chịu vẫn tồn tại. Cái đến cũng liên quan đến tâm linh, thì ở đây thì người Hàn Quốc cũng có một truyền thống liên quan đến phong thủy. Tư tưởng cơ bản giống với phong thủy Trung Quốc và Việt Nam.
thì họ tin rằng núi, sông, hướng đất và vị trí nhà có thể ảnh hưởng đến con người. Đặc biệt, việc chọn đất xây nhà hay đặt mộ từng được coi là siêu quan trọng. Một ngôi mộ nằm ở vị trí tốt được cho là có thể đem lại điều thuận lợi cho con cháu. Chính vì vậy, việc chọn nơi chôn cất tổ tiên không phải là việc bình thường. Ngay cả lăng mộ hoàng gia cũng được lựa chọn siêu kỹ càng. Ngày nay, tất nhiên xã hội đã thay đổi, người dân chủ yếu sống trong chung cư, không thể ai cũng chọn một quả đồi đẹp rồi xây một cái nhà to đùng ở trên đó. Nhưng ý niệm phong thủy thì vẫn còn, người ta vẫn quan tâm đến hướng nhà, vị trí, ngày chuyển nhà hay ngày bắt đầu việc lớn. Và chúng ta cũng cần phải phân biệt rằng tâm linh thì không hoàn toàn giống với mê tín. Vấn đề chỉ xuất hiện khi một người tin tuyệt đối và để những lời bói toán thay thế hoàn toàn cho lý trí. Tốt nhất là đừng có mê tín, tâm linh một tí, có thờ, có thiêng, có kiêng, có lành thì được, nhưng đừng có mê tín. Đó mới là lúc niềm tin trở thành nguy hiểm. Phần lớn người Hàn Quốc hiện đại thì không sống như vậy. Nhiều người xem bói nhưng vẫn đi học, đi làm, đi bệnh viện, đưa ra quyết định bằng hoàn toàn lý trí của họ. Họ có thể vừa tin khoa học, vừa giữ một vài niềm tin truyền thống và hai thứ cùng tồn tại. Còn bạn có tin như vậy hay không? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận.